Nó các con thiếu nghĩ, thiếu nghĩa, thiếu nghỉ. Nó mang dép vì giày đi chật gót. Nó trồng cây hoa quả thiếu ngọt. Nó nóng bức mụn nhọt trẻ con. Nó đường cày cha ai đó lấm lem. Nó cháu bé vùng cao thèm thịt. Nó thiếu kỹ thuật phá sản nghề nuôi vịt. Nó em nhỏ ngã vịn cành cao. Nó người bệnh trộn nháo nhào ngô gạo đỗ. Nó đói khổ nếu dân bị đô hộ. Nó nơn chuyển tai lạ rủi ro. Nó mai một nhảy nò cò từ nhỏ. Nó nhiều trò chơi chẳng dân gian. Nó tệ nạn cơ hàn dân khổ. Nó chính chủ nhà chưa có sổ. Nó số nhà không thứ tự tìm đâu. Nó tham ăn cá cảnh cắn phải mồi. Nó tình cảm bà và tôi sứt mẻ. Nó học trò giờ bỏ quên thước kẻ. Chữ viết rồi nó tay kẻ gạch chân. Nó cha già ngã bị chuột chân. Nó bé thơ khóc hờn sau lở nhụy. Nó mẹ già xa con bị đột quỵ. Nó thành tựu khen thường chẳng phát huy. Nó lỡ lời ngôn phát chẳng nghĩ suy. Nó thiếu vốn nên tùy đâu làm đấy. Nó săn đất biển chôn vùi bãi sậy. Nước thủy triều nó biết cậy vào đâu. Nó người qua bị sập mất cây cầu. Dưới vực đó lo lô nhô đầu đá bạc. Nó giới trẻ giờ lo đi thi nhạc. Nó hát toàn bài của người cao. Nó cổng trường vang tiếng mày tao. Nó ngôn ngữ trò nào nói tục. Nó mái trần vôi rơm bị bục. Nó vắng nhà người canh nóng chẳng vung. Nó nhầm lẫn đơn cấp thuốc lung tung. Tên người khác có người nó nhầm lẫn. Thuốc phát rồi nó sửa lại máy in. Đồ dùng xong nó quên phải giữ gìn. Nó thu vén ngày mùa qua tràn rét. Nó má ba cha gặp lũ quét. Nó nước về lũ ống nhà dân trôi. Nó phòng